vực gì trong cái buổi họp hôm nay để xin phép các thành phần tham gia thì bên Đạt có bạn Thảo là key account chuyên xử lý những cái KMDB để giúp cho anh em có cái góc nhìn cũng như là giúp cho anh em có cái giải pháp. Bên Đạt thì đó là các anh em bên Đạt, còn đây là anh Hùng chuyên xử lý bán sàn thương mại điện tử, nhưng mà anh Đạt cũng chưa có biết nhiều thông tin về anh Hùng lắm. Thì trong cái buổi sáng hôm nay chúng ta sẽ làm quen với nhau và cũng như là sẽ giúp trao đổi những cái giải pháp mà bên Đạt có cũng như là phù hợp với bên anh Hùng ha. Rồi xin mời anh Hùng, bên anh giới thiệu chút xíu đi ạ. Hello anh, em Hùng, em sinh năm 97. Em hiện tại là em đang là founder của một cái brand thương hiệu bên em là Viro. Sản phẩm bên em là các sản phẩm chăm sóc cá nhân nữ. Các sản phẩm thì thường nó sẽ là các sản phẩm bên em thì thường nó sẽ là giống như là gel phụ khoa nè, dung dịch vệ sinh, gel bôi trơn, nước hoa vùng kính. Với lại là bên em cũng đang phát triển thêm các sản phẩm tương tự cho cùng cái tệp đối tượng khách hàng. Bên em bán thì từ 2021 tới giờ, cái sản phẩm chính mà bán chạy nhất nó sẽ là gel phụ khoa. Bên em là bên đầu tiên bán sản phẩm này tại Việt Nam luôn, bây giờ thì rất là nhiều rồi. 2021 là bên em là làm đầu tiên luôn. Thì cái kênh mà bên em bán chính thì nó sẽ là Facebook với lại sàn thương mại điện tử Shopee, Topshop. Thì với cái doanh thu hàng tháng thì nó hiện tại nó đâu tầm khoảng 800-900 triệu, trong đó Facebook chiếm khoảng từ 60 đến 70%, sàn thương mại điện tử thì nó đâu đó khoảng cụ thể là Shopee thì nó khoảng 20 tới 25%, còn lại là những cái khác. Dạ rồi. Ok, bên anh sẽ có những bạn nào phụ trách về vấn đề này anh Hùng? Hiện tại thì bên em có team ad để mà làm cái Facebook, thì có bạn Lợi là ad lead, bạn sẽ làm về Facebook ad, còn Ngân là bạn sẽ làm về sàn, tất cả các sàn với lại e-com. Rồi, ok. Rồi, anh Lợi cho mình biết là hiện tại là anh đang có bao nhiêu số lượng, bao nhiêu shop anh nhỉ? Dạ hello ạ. Alo. Nghe Lợi ơi, nói đi Lợi. Vâng. Về fanpage hay sao anh? Hay là ý là shop là cho shop? mình biết số lượng là hiện tại mình đang bán trên những kênh gì, số lượng bao nhiêu ví dụ như sàn thì có bao nhiêu shop, Facebook thì có bao nhiêu kênh, TikTok thì bao nhiêu shop, bao nhiêu profile kiểu vậy. Em nói về cái Facebook trước nha. Về e-com thì để một bạn nói với anh, tại vì hiện tại á về gel hiện tại mình bán tập trung về gel phụ khoa, rồi bán trên 3 cái fanpage chính. Sự kiện mình chuyển đổi về là mình bán trên landing page. Rồi như chạy chuyển đổi. Đúng rồi, chuyển đổi, tập trung cho chuyển đổi là chủ yếu. Thì, Vậy trung bình á, nói đi. trung bình mỗi ngày là tầm đâu đó là 40 đơn. 40 đơn. 40 lít. Vậy rồi. Em xin lỗi cái điện thoại một chút nha. Rồi. Bạn đợi bạn Ngân, bạn nói cái phần này. Ok, Bạn chào Ngân, lên sóng đi Ngân. Dạ em chào anh chị. Thì hiện tại là bên shop em đang có một cái Shopee và một cái TikTok. Một Shopee, một TikTok. Shopee như TikTok như vậy? Anh đang hỏi về đơn hay là đơn thì trung bình khoảng 20 đơn một ngày, cả hai sàn luôn. Như vậy thì mình sẽ không kinh doanh trọng tâm vào sàn đúng không? Dạ. 20 đơn ngày thì một tháng đâu đó khoảng 600 đơn cho cả sàn là Shopee lẫn TikTok. Như vậy thì mình sẽ chạy chuyển đổi nhiều hơn, chạy Facebook nhiều hơn.
Rồi mình có chạy chuyển đổi trên TikTok không? Gym Vinmart không? Dạ có chạy gym Vinmart, nhưng mà cái hiệu quả nó không có được cao á. Tại vì hiện tại bên em chưa có cái kênh viral, cũng chưa có cái nội dung content video nó phù hợp. Rồi, về cái vấn đề ok, chưa có kênh, như vậy là mình sẽ chạy chính trên Facebook. Rồi ngoài sản phẩm gel rồi sản phẩm này nọ kia ra, mình còn sản phẩm nào nữa không? Hiện tại thì bên em có 2 sản phẩm chính, 2 sản phẩm mà chạy mà bán Facebook chính là một là gel, hai là nước hoa vùng kính. 2 sản phẩm là 2 sản phẩm đang chạy, gọi là cái gel thì vẫn là chính nhất, còn cái nước hoa vùng kính thì mới đây thôi. Chạy thì thấy nó cũng có tiềm năng đó. Còn cái lượng đơn thì như mấy bạn nói là ví dụ giống như là Facebook thì mỗi ngày sẽ khoảng 50 đơn, còn bên tổng sàn thì có khoảng 23 đơn thôi, trung bình. Tức là cái sàn thương mại điện tử thì bên em làm lâu lắm rồi, nhưng mà nó cứ ở mức đó thôi, nó sẽ không bự hơn được. Nó cũng có tăng, bình quân nó cũng có tăng nhưng mà rất là ít, nó dao động rất là nhiều. Như vậy là mình đang gần như là tỷ trọng của mình đang doanh số bên mình đang đổ về từ Facebook chuyển đổi. Dạ đúng rồi. Mình có Google vậy không? Có giai đoạn bên em test Google nhưng mà nó không work. Nói chung là hiện tại là mình đang chạy chuyển đổi là chính, chứ có chạy mát không anh Hùng? Mở mic lên. Để em nói thôi nha. Có giai đoạn đầu mình chạy mét khá là hiệu quả, sau đó mình mới chuyển qua lên bét. Hiện tại mình cũng đang có cái dự kiến là sẽ quay thử test lại mét. Vậy là có ok, mình sẽ quay lại mét. Rồi ok. Thảo ơi, Thảo đủ thông tin chưa Thảo? Cảm ơn anh Đẹp, chào anh Hùng, chị Ngân, anh Lợi, Quỳnh nữa nè. Thì cho em hỏi một chút là em biết thông tin là anh Hùng tìm anh Đẹp qua Facebook, thì cái vấn đề nan giải nhất của các anh khi mà kinh doanh trong việc là kinh doanh Facebook, TikTok, Shopee là gì? Em muốn nghe vấn đề của các anh. Nói về mong muốn trước đi ha. Chắc là hiện tại là mong muốn của mình là mình muốn tăng trưởng, về doanh thu cho cả doanh nghiệp, mình muốn tăng trưởng doanh thu. Rồi còn vấn đề hiện tại thì mình thấy được luôn đó là mình đang phụ thuộc rất là nhiều vào cái việc acquisition, chủ yếu là acquisition thôi, chứ nó không có ở các phễu như là retention, referral, cái thứ thì nó không có, gần như là nó rất là thấp đó. Với lại là mình muốn lượng hóa tất cả những thứ mà liên quan tới số liệu này kia, mình có thể add vào ở tất cả các khâu để mình có thể coi được nó kỹ hơn, mình có thể tối ưu được. Dạ rồi, em nghe được mong muốn của anh Hùng nhé, là anh muốn tăng trưởng về mặt doanh thu, hạn chế sự phụ thuộc. Nghe chỗ phụ thuộc đó là phụ thuộc gì anh nhỉ? Em nghe chưa rõ. Hiện tại là mình phụ thuộc vào cái phần là mình chạy quảng cáo để mình lấy khách mới. Em hiểu rồi. Anh bị phụ thuộc vào ads. Đúng rồi. Và anh muốn là lượng hóa số liệu, là 3 cái ý chính. Đúng rồi. Cho em hỏi thêm một chút là quy mô hiện tại của bên anh là đang có bao nhiêu nhân sự anh nhỉ? Cả kho vận, cả logistics vân vân. Hiện tại team mình thì có khoảng 10 bạn thôi. 10 người. Dạ rồi. Cho em hỏi thêm một chút là bên anh đã kinh doanh trên sàn được bao lâu rồi nhỉ? Trên sàn, trên Facebook vân vân. Bên mình kinh doanh từ cả sàn cả Facebook từ lúc mình mới làm luôn, là khoảng 2021 tới giờ. 2021. Dạ rồi. Em hỏi để em lấy cái mốc dữ liệu. Hiện tại là em nắm được thông tin là mình có 3 Facebook, một sàn Shopee, một sàn TikTok Shop. Cho em hỏi là mình quản lý tất cả các này, cái việc bán hàng này qua cái hệ thống gì ạ? Nhanh.vn hay Sapo hay là cái gì?
Mình quản lý chủ yếu là mình quản lý qua Google Sheet. Mình sẽ build một cái sheet để quản lý tổng thể, quản lý đơn hàng, quản lý khách hàng tiềm năng của khách lên bay. Tất cả các bảng data nó sẽ đổ về bảng dashboard cho mình, nhưng mà mình thấy nó không phù hợp lắm, nó bị thủ công đúng không anh? Đúng rồi. Dạ rồi. Vậy là anh chỉ sử dụng ngoài tất cả các cái nền tảng Facebook, Shopee, TikTok Shop thì anh sử dụng thêm là Google Sheet để nhận báo cáo. Đúng rồi. Không còn phần mềm khác hả anh? Hiện tại mình đang nghiên cứu cái POS Banquet á, mình sẽ đưa cái phần quản lý khách hàng tiềm năng với quản lý đơn hàng lên POS Banquet. POS Banquet rồi, ok, em hiểu. Lúc nãy anh Lợi có chia sẻ là bên anh có chạy 3 fanpage đưa về landing page và mỗi ngày sẽ ra khoảng 40 lead. Thì chỗ này em muốn clear thêm một chút là bên này là mình vẫn sẽ là trả lời thủ công hay là mình sử dụng hệ thống, là nhân sự vẫn trả lời thủ công đúng không? Trả lời là trả lời khách hàng hay là gọi khách hàng như thế nào bạn? Trả lời khách hàng. Hiện tại mà để mà gọi khách hàng á, cái phần gọi á, thì mình sẽ có một cái file gọi là file quản lý lead, thì mình sẽ xử lý thông tin trên đó, mình quản lý cái cuộc gọi trên đó. Là Google Sheet đó hả? Đúng rồi. Rồi, ok, em hiểu rồi. Anh tìm anh Đạt thì em nghĩ là đầu tiên nó sẽ tiếp cận đó là giải pháp MDP, Marketing Data Platform bên em. Để em nói sơ qua về MDP ha, thì nó sẽ giải quyết được cho anh về bài toán là làm sao để mình bớt sự phụ thuộc vào Ad, làm sao để mình có thể lượng hóa số liệu thay vì anh phải báo cáo một cách thủ công qua Google Sheet. Thì ở đây mình sẽ có một cái hệ thống để kết nối tất cả các nền tảng lại với nhau để cho anh một cái báo cáo tổng thể. Thì ở đây em sẽ trao đổi và chia sẻ với anh về MDP. Sau đó em nghĩ là bên em có thể support cho anh về mặt là setup hệ thống POS về Pancake, Podcast. Bởi vì thật ra là khi anh chia sẻ cái này thì em nghĩ ngay đến một cái khách hàng mà bên em đang đồng hành khoảng 3 năm rồi. Thì khách hàng đó xuất phát điểm là cũng doanh số vài chục triệu thôi, cũng rất là thủ công đơn sơ, và bây giờ là doanh số tính lên hàng tỷ. Thì họ cũng bắt đầu thông qua cái hệ thống là Pancake, Podcast, CRM, có nghĩa là họ set up hệ thống để mà mình tối ưu, để từ đó doanh số tăng trưởng. Và khách hàng của bên em á, khi mà họ ở cái ngưỡng lên con số hàng tỷ rồi á, thì bên em luôn phải đặt một cái câu hỏi với khách hàng, đó là anh chị đã sẵn sàng cho cái việc là update hệ thống để mình tăng trưởng hay chưa? Bởi vì cái việc tăng trưởng nó sẽ kéo theo rất là nhiều cái việc mà mình sẽ phải chuẩn bị, chứ không thôi sẽ vỡ trận ngay lập tức. Nên là ok, mình sẽ đầu tiên là mình sẽ đi qua MDP, Marketing Data Platform. Rồi cái mục thứ hai bên em sẽ, chắc là anh Đạt sẽ hỗ trợ em cho cái việc trao đổi sâu hơn để có thể hỗ trợ cho anh Hùng về mặt là ok, mình tư duy trước, chưa biết là có setup hay không, nhưng mà tư duy trước là nếu mình sử dụng Pancake, Podcast vân vân thì mình nên bắt đầu như thế này. Dạ rồi. Dạ rồi, ok. Đầu tiên là về, để em xem cái màn hình nào. Anh chị thấy màn hình của em đúng không? Rồi, mình thấy rồi á. Dạ rồi, anh chị đang thấy cái màn hình gì vậy? Đây là slide nền tảng phân tích dữ liệu. Rồi, ok. Đó, đúng là thứ em cần cho anh chị thấy. Dạ rồi, như các anh vừa nãy các anh cũng có trao đổi thì mình đang bị dữ liệu kinh doanh này, bán hàng bị phân mảnh trên nhiều kênh và khó kiểm soát được hết các dữ liệu lớn đến hàng tồn kho, vận chuyển từ nhiều kênh. Rồi thêm vào đó nữa là dữ liệu phải thu thập thủ công, tốn nguồn lực, nhân sự, thời gian xử lý, và đôi khi là rất dễ bị sai sót khi mà mình thu thập ở dữ liệu phạm vi lớn. Thêm vào đó là nếu mà mình xử lý dữ liệu ở quy mô lớn thì đôi khi số liệu nó sẽ không khớp với thực tế. Và thêm vào đó là mình muốn tăng trưởng doanh thu, vậy thì làm sao để biến cái dữ liệu đã có đó để mình có đủ cái thông tin để có thể tối ưu cũng như tăng trưởng.
Và đặc biệt đó, khi mình add thì càng ngày add từ Facebook, từ TikTok, vân vân, Shopee nó bắt đầu phụ thuộc vào AI. Ví dụ như với GMV Max đi thì các anh chị sẽ bị phụ thuộc vào AI, và mình không có thể tối ưu sâu được các cái chỉ số để mà làm sao nó được đúng tệp khách hàng, làm sao để nó gia tăng được doanh số, gia tăng được chuyển đổi. Thì càng ngày mình càng bị phụ thuộc vào AI. Vậy thì làm sao để giải quyết được cái bài toán là mình có nhiều số liệu hơn để mình kiểm soát được? Thì khi mà mình bắt đầu có được cái việc là dữ liệu được tập trung và kết nối đa nền tảng, từ Facebook, từ TikTok, từ Shopee, ngoài ra là landing page, Google Sheets, vân vân, thì chúng ta sẽ đầu tiên là chúng ta tối ưu được cái thời gian thu thập các cái báo cáo dữ liệu. Sau đó chúng ta có thể nâng cấp được độ chính xác dữ liệu khi nó được mapping với nhau. Rồi mình có tối ưu được ngân sách chi phí marketing để mà có thể mở rộng scale lên. Ví dụ như là có những khách hàng của bên em, họ khi họ đấu nối tất cả các dữ liệu để ra được các con số, thì họ sẽ bắt đầu phân rã được dữ liệu là trên sàn nó chỉ báo là thời gian giao hàng của mình là 0.44 ngày thôi. Tuy nhiên khi các anh chị kết nối vào hệ thống của bên em, vì bên em là partnership với Shopee, với TikTok, với các nền tảng mà tụi em có đấu nối API trực tiếp, nên tụi em có được rất nhiều dữ liệu. Song song đó tụi em được kế thừa các cái khách hàng mà mình đã làm để mình có được cái việc phân tích các cái dữ liệu. Thì 0.44 ngày mà sàn trả ra đó thực chất là việc mình tốn hết khoảng 3.9 ngày cho một đơn hàng. 3.9 ngày đó nó thể hiện được thời gian để nhân sự bấm xác nhận đơn hàng là bao nhiêu, thời gian đóng gói kho vận là bao nhiêu, thời gian mà shipper nó giao hàng đến cho khách hàng là bao nhiêu. Đó, thì nó ra được rõ cái hành trình như vậy thì mình mới bắt đầu tối ưu được ngân sách marketing. Ví dụ nếu như một bạn nhân sự bấm xác nhận đơn mất khoảng nửa ngày, vậy thì câu hỏi đặt ra là liệu quy trình xác nhận đơn của mình đã ổn chưa? Tại vì thời gian là vàng là bạc. Thì ngay đây mình sẽ bắt đầu phân rã được, có nhiều góc nhìn để phân tích và tối ưu được từng cái việc mình vận hành. Rồi theo vào đó là giảm rủi ro phụ thuộc vào nhân sự. Có nghĩa là thay vì anh phải tốn 2 đến 3 nhân sự ngồi để đưa các cái report vào Google Sheets, đưa các cái thông tin để báo cáo, thì bây giờ hệ thống làm cho anh và mình chỉ cần check lại. Rồi, và thêm vào đó nó là đòn bẩy để cải thiện hiệu suất marketing. Ví dụ thay vì mình quá phụ thuộc vào ad thì bây giờ mình remarketing, mình có được thông tin qua hệ thống thì mình sẽ biết được rằng là một khách hàng mua sản phẩm gel phụ hoa của mình hay là nước hoa vùng kín của mình, vòng đời của họ là từ ngày đơn hàng thứ nhất đến đơn hàng thứ hai, họ mua trong khoảng thời gian là 60 ngày, và đơn hàng thứ hai đến đơn hàng thứ ba là họ mua trong vòng gọi là circle life của khách hàng là khoảng 55 ngày. Vậy khi mình có những cái số liệu này thì mình sẽ remarketing khách hàng lại. Ví dụ như tới ngày thứ 50 của vòng đời thứ nhất thì mình sẽ nhắn tin remarketing, tặng voucher, nhắn tin remind khách hàng. Thì lúc đó khách hàng đang có nhu cầu thực tế thì khách hàng sẽ ra quyết định, tỷ lệ chốt của mình cao hơn. Vậy lúc này mình sẽ thêm ở cái phần là loyalty, chăm sóc khách hàng trung thành. Đó, thì đây hệ thống marketing của bên em, anh chị có thể thấy là mình sẽ có các data source từ Facebook, từ TikTok, từ Shopee, từ Google Sheets. Hiện tại thì mình đang chưa sử dụng các cái phần mềm khác. Tuy nhiên nếu các anh chị sử dụng Pancake, Postcard thì ở đây data source hoàn toàn đấu nối vào được. Sau đó thì bên em sẽ có làm sạch tất cả các dữ liệu của các anh chị, đấu nối rồi lưu trữ nó ở trong hệ thống, và cuối cùng là diễn hóa nó ra một cách dễ hiểu để như anh Hùng hay là anh Lợi hay chị Ngân, bất kỳ ai mình cũng sẽ có được những góc nhìn phù hợp cho cái việc là những dữ liệu này trả ra cho mình. Đây là đội ngũ của bên em, thì như là anh Đức nè, anh Benny, anh Long, anh Quân, anh Đạt hay là cả em, tất cả các anh chị, tụi em đều xuất phát từ việc là marketing data platform là một phần rất là nhỏ trong cái hành trình mà tụi em đi với các khách hàng. Các khách hàng với bên em như là các cái chuỗi thời trang, đây các anh chị có thể thấy icon denim, Stella, somehow, vân vân. Các khách hàng này tỷ lệ tái ký của họ đi với bên em là gần như là 90 đến 95%, và khách hàng đã tái ký đến năm thứ tư. Và bên em là đối tác với các hệ thống và nền tảng, tụi em là đối tác với hơn 50 hệ thống nền tảng ở Việt Nam. Dạ rồi, thì ở đây chúng ta sẽ kéo các cái dữ liệu
như là TikTok Shop, TikTok Channel, Shopee, TikTok Ads, vân vân. Ở đây thì tụi em chỉ cơ bản một vài cái thôi, thì mình sẽ đấu nối hết tất cả các cái dữ liệu này vào hệ thống. Sau đó hệ thống nó sẽ xử lý cào hết tất cả các dữ liệu từ năm 2021 của các anh chị về, để cho các anh chị nhìn được một cái bức tranh tổng thể. Mình có thể kéo từ Google Sheet luôn nha, tất cả các cái thông tin mà mình có mình đều kết nối hết vào trong hệ thống này để nó bắt đầu diễn hóa và trả ra cho các anh chị. Báo cáo sẽ được cập nhật hàng ngày. Ví dụ như là với Facebook thì tới kết sổ là 7 giờ sáng, thì 8 giờ sáng các anh chị sẽ có được báo cáo tổng. Thật ra là vẫn có thể báo cáo được theo một cách near real time. Các khách hàng thì luôn hy vọng là sẽ báo cáo real time, là có ngay lập tức. Tuy nhiên là con số nó sẽ không chính xác và chuẩn chỉnh theo thuật toán, tùy nhé. Có những khách hàng bởi vì ngân sách của họ lớn và họ liên tục phải, ví dụ như những cái ngày đôi á, họ phải liên tục đưa ra quyết định, thì lúc đó bên em set up hệ thống là 15 phút trả ra kết quả một lần. Và những cái ngày đó thì hệ thống nó sẽ trả kết quả liên tục, và tới ngày hôm sau 8 giờ sáng hôm sau, 8 đến 9 giờ sáng hôm sau thì kết quả nó sẽ không có giống với kết quả ngày hôm qua mà các anh chị cập nhật cho cái 15 phút liên tục một lần, mà là nó sẽ là một cái kết quả khác sau khi đã trừ hết tất cả các cái chi phí, tất cả các cái số đơn vân vân, các cái thuật toán, thì nó đã được một cái kết quả chuẩn xác hơn. Nên là tụi em vẫn luôn khuyên khách hàng là không nên ham hố real time làm gì, nó tốn nguồn lực của mình, nó tốn ngân sách của mình, mà nó lại không đưa ra cho mình một cái quyết định xác đáng và hiệu quả. Thì ở đây nó sẽ đưa ra các cái báo cáo. Cái này đây, đầu tiên là quản lý tổng quan hoạt động vận hành đa kênh nhé. Thì ở đây ví dụ như các anh chị có thể nhìn kỹ ở đây, tổng chi phí của mình bán ở trên kênh TikTok, Shopee và Facebook, tổng chi phí là 1 tỷ 8, doanh thu của 1 tỷ 8 trên tổng đó là 6 tỷ 4, doanh thu thuần. Rồi số đơn, giá trị trung bình đơn là 215. Rồi ở đây các anh chị nhìn thấy này, với TikTok mình đang tốn chi phí ad Google, chi phí MV Max là 754 triệu, chi phí TikTok, chi phí affiliate, rồi doanh thu thuần TikTok mình nhìn thấy. Rồi Shopee nó cũng thể hiện ra như vậy, doanh thu thuần Shopee, chi phí Facebook, doanh thu thuần Facebook, nó đưa ra được hết các cái báo cáo. Sau đó ở dưới này mình có thể nhìn kỹ hơn nhé, các anh chị có thể nhìn kỹ nhé. Các cái chi phí này nó có sự biến động, rồi chi phí lũy kế theo ngày, các cái chi phí ở trong tổng quan kênh, tỷ lệ Facebook, TikTok, Shopee, các cái chi phí các kênh tổng chạc. Chết rồi, máy em nó bị quay rồi, anh chị có nghe không nhỉ? Có, mình vẫn nghe bình thường á. Ồ dạ, em đang không điều khiển được cái màn hình. Để em share lại. Đợi em một chút, hôm nay gặp anh chị cái máy tính nó bối rối luôn. Dạ rồi, tiếp tục. Được rồi. Bạn tắt mic rồi à?
Dạ rồi, em đây. Đây là cơ bản nha. Cái này bên em chỉ cáp màn hình cơ bản thôi. Tí nữa sau cái cuộc gọi này em sẽ gửi cho các anh các cái dashboard mà bên em có nha. Ví dụ như quản lý chéo kênh, như là việc mình quảng cáo ngoại sàn từ Shopee, từ Facebook đổ về Shopee chẳng hạn. Đó. Bên này em không có thể zoom được hả ta? Ở đây em đang không thể zoom được, mọi người có thể nhìn rõ không? Thì ở đây á, nó sẽ trả về cho mình được các cái mã hàng, các cái campaign, các cái chiến dịch, các cái campaign mà mình đã đưa lên và nó ra được chuyển đổi như thế nào, và chúng ta sẽ có được một cái bức tranh về việc là sản phẩm nào thực sự đưa ra được lợi nhuận, đưa ra được chuyển đổi tốt, sản phẩm nào cho mình biết tỷ lệ trở lại, quay lại mua hàng của khách hàng nó cao. Thì thông qua các cái báo cáo này mình sẽ có được cái bức tranh đó để làm gì? Một là tối ưu ad nào ra tiền mình tiếp tục tối ưu tiếp để đẩy mặt cái ad đó. Ad nào không ra tiền, một là phải tìm cách để tách cái ad đó đi, hoặc hai là phải tối ưu để chỉnh sửa làm sao để nó ra được chuyển đổi. Rồi thêm vào đó mình có các cái phân tích báo cáo về sản phẩm để biết rằng là sản phẩm nào thực sự đưa lãi về cho mình, sản phẩm nào thực sự là cái mồi câu để khách hàng quay trở lại mua hàng lại lần thứ hai, lần thứ ba, để họ trở thành khách hàng trung thành của mình. Rồi song song đó các anh sẽ có được thêm cả cái bức tranh của việc là vòng đời khách hàng, các khách hàng nó đến từ đâu, hành vi của họ như thế nào, nhu cầu của họ ra sao. Thì cái này chắc là nhờ anh Đạt sâu thêm cho các anh chị về mặt là báo cáo về hành vi khách hàng, phân tích hành vi khách hàng, để từ đó mình có thể remarketing thông qua việc loyalty, thông qua việc là bắn lại các cái noti, bắn lại các cái voucher, chăm sóc lại những cái khách hàng theo đúng thời gian thực của từng khách hàng. Đây, có phân khúc khách hàng nè, mình sẽ có những cái báo cáo về phân khúc khách hàng, rồi thông tin về các cái segmentation về khách hàng, hành vi sản phẩm và hành vi mua lại này. Như các anh chị có thể nhìn thấy được cái báo cáo nè, thời gian mua hàng trung bình của cái shop này khách hàng mua là 23 ngày, là từ đơn thứ nhất qua đơn thứ hai, đây, từ đơn thứ nhất đến đơn thứ hai là 23 ngày, đơn thứ hai đến đơn thứ ba là 24 ngày, tiếp tục 20 ngày, 16 ngày. Vậy thì với khách hàng có từng vòng đời khác nhau, cái thời gian nó co cụm khác nhau, vậy thì mình sẽ remind vào đúng thời điểm khác nhau. Bên em thì có chứng nhận ISO nha, bởi vì thật ra là làm trong ngành dữ liệu thì bên em cũng không có nếu không có sự đảm bảo thì cũng không có sẵn sàng để đưa cái giải pháp này đến cho khách hàng, bởi vì càng ngày thì luật pháp càng siết, đặc biệt là dữ liệu thì rất nhạy cảm, nên là bên em có giấy chứng nhận ISO. Dạ rồi, cơ bản là như vậy. Ở đây thì như nãy em có phân tích thì bên anh đang có ba cái sàn, 3 tài khoản Facebook, một sàn Shopee, một sàn TikTok Shop. Mình đang quản lý trên Google Sheets, thì em nghĩ với cái hệ thống khoảng gói basic thôi là bên anh đã sử dụng được rồi. Với lại với cái thời gian này bên em vẫn đang rất là ưu ái cho tất cả các cái khách hàng đến với bên em, bởi vì là tụi em vẫn gọi là mở cửa một cách rộng mở, bởi vì ít có bên nào làm được những cái sản phẩm như thế này, nên là tụi em rất là ưu ái là khách hàng muốn custom một vài điểm như thế nào thì bên em cũng sẽ rất là lắng nghe để mà có thể update sát hơn với lại những cái nhu cầu của khách hàng. Chắc là anh Đạt ơi, anh sâu cái hệ thống của bên mình và cho các anh chị nhìn thấy một vài cái báo cáo để mà nó trực quan hơn. Rồi, ok. Thì nãy giờ team mình hình dung được cái hệ thống MDB gồm có những gì chưa? Dạ rồi, ok, em hiểu, em thấy rồi. Ok. Vậy thì về cái vấn đề mà mình đang làm với cái case study của bên anh Hùng thì sẽ tập trung hơn về cái vấn đề Facebook Ads. Sàn thì cũng có nhưng mà không có nhiều lắm, thì Đạt cũng sẽ cho anh chị biết thêm một số cái hình thức để mà mình có thể là mình sử dụng cái hệ thống bên mình được kết nối như thế nào. Rồi
Thì đầu tiên á, thì khi mà tham gia vào trong cái hệ thống báo cáo như này thì cái hệ thống này nó sẽ giúp cho anh chị đọc được những cái điểm nghẽn, những cái chỉ số và phân tích được những cái điểm vận hành của doanh nghiệp mình đang bị nghẽn chỗ nào, mình đang bị tắc ở đâu, đúng không ạ? Thì bên Đạt sẽ có một cái hệ thống kết nối dựa trên này, mình xin phép xem màn hình ha. Ok. Đây, thì đây là hệ thống phân tích của bên Admetrics MDB ha. Thì Đạt sẽ có những cái bên Đạt sẽ có những cái quản lý kết nối, chẳng hạn như anh em đang sử dụng cái website chuyển đổi Haravan hay là Ladi hay là bất cứ cái nền tảng khác, mình phải kết nối vào đây. TikTok Shop, Shopee, TikTok Ads, Google Sheet ha, và cái kiểu CSV. Mình có báo cáo mình sẽ up lên, mình bấm vào nút thêm kết nối vào ha. Rồi thì trong hệ thống nó sẽ có một vài cái dashboard cần phải lưu tâm. Đó là cái thứ nhất là cái trong cái phần này thì Đạt sẽ có hệ thống cái báo cáo. Thì cái quan trọng nhất là thấy rõ đó là cái phần trong cái vấn đề vận hành sàn mình sẽ có những cái báo cáo về hành vi mua hàng này. Và báo cáo đối soát hàng vậy. Đây, khi bấm vào nó sẽ nhảy ra cho mình những cái báo cáo phân tích cũng như các chỉ số, thì anh em có thể thấy là cái tỷ lệ cái sản phẩm nó sẽ được mua đi mua lại bao nhiêu lần. Tại vì cái sản phẩm của mình là thiên về cái sản phẩm sử dụng theo cái tần suất sử dụng theo tháng, đúng không? Vì cái gheo hoặc là gì đó xài hết thì cũng phải mua lại, và dẫn đến cái câu chuyện đây là mình sẽ biết và thống kê được các khách hàng họ mua lại như thế nào, mua lần đầu bao nhiêu, mua lần hai bao nhiêu, để mình sẽ ra được cái việc chăm sóc khách hàng là mình sẽ bắn tin nhắn chăm sóc, hoặc là mình sẽ có những cái hoạt động về promotion, về các khuyến mãi để cho khách hàng có thể tái mua lại, gọi là loyalty đó. Và ở đây thì ở đây là số đơn ha, còn bên này là phần trăm số người mua lại. Ví dụ như shop bán trên Shopee đây thì họ bán được nhiều quá, nhưng mà mua lần đầu thì khoảng 7 chấm, mua lần thứ hai thì nó chỉ có 7 chấm. Mua lần đầu thì 7.000 đơn, nhưng mà mua lần thứ hai thì cái khách mà họ mua lại lần nữa đối với cái mặt hàng thời trang thì họ chỉ đâu đó mua lại 7%. Cái việc của mình đây là mình sẽ đọc được cái chỉ số này và tối ưu cho nó, để mà mình có thể là thứ nhất là mình sẽ bán theo số lượng combo sản phẩm, thứ hai là mình phải là bán đi bán lại nhiều lần, cho nên có thể biết, nhìn trên đây phải thấy được cái mức độ đó ha. Ở đây mua lần đầu nè, mua lần thứ hai có 600 mấy, mua lần 3 thì 78, mình có thể biết được cái số sản phẩm đó là mua được bao nhiêu lần ha. Rồi về phần đối soát ở đây thì báo cáo có thể lọc ra được những cái sản phẩm nào mà đang bị gọi là bên sàn hoàn hủy trả, mà nó bên bưu cục họ không trả về, và mình có thể biết được các chi tiết về cái tiền bị lệch ở đâu. Chẳng hạn như tại sao báo cáo vậy mà tiền về ví của mình nó lại không đúng như vậy, và tiền về tài khoản nó không đúng như vậy, mình sẽ có những cái đối soát đó. Rồi về cái vấn đề đơn thất cho vận chuyển thì cũng sẽ có được, do đây là bên shop này họ đã xử lý quá tốt rồi ha, cho nên là không có lượng đơn bị thất lạc ha. Thì vẫn có nè, ví dụ trong 3 tháng sẽ có 3 đơn bị thất lạc cho mất luôn á. Mình biết là có 3 đơn mất thì mình sẽ làm việc với bên bưu cục và với sàn, mình sẽ báo cáo cái kiểu. Và ở đây thì anh em có thể thấy là mình sẽ có những cái order ID nè. Thì khi mà mình nắm những cái order ID này, chẳng hạn như bên bưu cục bảo là Hoàng về, nhưng mà mãi mình biết là Hoàng nhưng mà nó chưa về kho, hoặc là nó đang bị treo đó, thì dẫn đến là cái câu chuyện là cái sản phẩm của mình nó treo ở ngoài bưu cục không có về. Và nếu mà mình không có truy xuất những cái phần bị hỏng cái chỗ này á, thì bưu cục họ sẽ đóng cái túi mù họ bán tiếp. Thì đó, hoặc là mình sẽ nắm được những cái order này, ID này, để mà mình đi làm việc với bên bưu cục lấy về. Thì cái shop này nó khi mà Đạt tiếp nhận để thấy là họ có 600 triệu tiền hàng đang nằm ở bưu cục chưa kéo về, kinh khủng. Và khi mà phát hiện ra vậy thì họ mới bắt đầu tiến hành là đi lấy cái đi đối soát lại
để kéo dòng tiền về để làm những cái chiến dịch sản phẩm tốt hơn. Thì đây là một vài cái yếu tố mà về sàn cũng như là về báo cáo. Thì khi mà mình nắm được cái cơ sở dữ liệu trong tay á, mình sẽ biết được cái tiền vận chuyển cái tiền vận hành của mình sẽ đi về đâu, kể cả báo cáo Shopee Ads ha. Đó. Thì tương tự Shopee Ads hoặc là Facebook Ads thì nó cũng sẽ có những cái báo cáo nhất định, ví dụ như tổng chi phí Ads là 300 triệu đi, GMV thu về là 4 tỷ thì đâu đó tổng chi phí nó chiếm có 10%, thì nghe có vẻ thơm á, nhưng mà thơm thì đối với cái phần mục Ads thôi, còn với thơm mà đối với cái vận hành tổng của cái shop đó thì cũng không hẳn. Tại vì như nãy mình nói á, hoàn hủy cao quá, tỷ lệ mua lại thấp quá, giá trị đơn trung bình thấp quá thì gãy dòng tiền, mà một khi mà gãy dòng tiền rồi thì sẽ không scale được. Đó thì đó cũng là một vài cái yếu tố mà cần lưu ý trong này. Thì nói chung là về báo cáo thì bên dashboard này thì nó cũng chỉ là cái mức mà show ra các chỉ số ẩn, cái chỉ số ẩn mà các sàn không có đưa ra cho mình để mình biết được mình đang bị cái gì. Và khi mà làm đối tác với TikTok, làm đối tác với Shopee thì có những cái đoạn API, những cái đoạn chỉ số mà họ thật sự họ không công bố trên Seller Center, thì dẫn đến là khi mà biết được cái chỉ số thì bên team Đạt sẽ phụ giúp và chia sẻ phân tích được những cái chỉ số đó, giúp anh em có thể làm tối ưu được cái phần vận hành. Rồi thì Đạt demo tới đây. Anh Hùng, bạn Lợi, Ngân, Quỳnh có thể nắm được thông tin chưa? Dạ rồi, ok, em nắm phần thông tin. Dạ. Rồi. Rồi mình có câu hỏi thắc mắc gì không, mình cứ hỏi đi ha. Ok, em thấy theo như em thấy á, thì cái trên cái báo giá của mình á thì mình sẽ có một cái template cơ bản là 7,5 triệu, là có 5 cái template đúng không? Mình build thêm thì nó sẽ là 2,5 triệu nếu mình làm một lượt 5 cái, còn nếu không thì nó sẽ là 3,5 triệu nếu mà build đơn lẻ. Thì em muốn hỏi ở đây là với như những cái template này á, thì mình sẽ là đơn vị build luôn hay là như thế nào ta, dựa trên cái nhu cầu của bên em hay là như thế nào? Thì hồi nãy có thể hiện đó, đối với những cái dạng template mà build theo nhu cầu thì mình sẽ có tính phí. Còn đối với những cái template mà đã work rồi, đã sẵn cho các shop họ đã vận hành và tư vấn về cái mặt khâu kia rồi thì mình sẽ không có thêm. Mà ở đây là nếu mà bên anh Hùng á, anh muốn thêm đây có nghĩa là sẽ thêm theo những cái dạng như là connector. Connector ở đây là gì? Thêm một cái Shopee, thêm một cái tài khoản, thêm một cái TikTok, thêm một cái shop bất kỳ thì nó gọi là connector. Ok, để em xin lại phần này. Thì cái connector ở đây là mình góp basic của mình sẽ là 5 cái đó. Thì thêm vào đó thì thêm một connector vào thì mình sẽ tính thêm là khoảng 500.000. Đấy. Dạ rồi, ok, có nghĩa là đấu nối đúng không? Mình sẽ có đấu nối cơ bản là 5 Đúng rồi. bên. Vì khi mà mình thực hiện cái việc thao tác đấu nối như thế này thì bên phần vận hành của Đạt sẽ sử dụng Google Cloud để mà có những cái bước chuyển và kéo dữ liệu ngày đêm về để đảm bảo những cái vùng dữ liệu của anh em luôn luôn chính xác và gần như là real time, thì dẫn đến là cái câu chuyện hạ tầng nó cũng sẽ rất là cao. Anh em vận hành rồi anh em sẽ thấy nhiều cái khâu mà phải sử dụng đến server, phải sử dụng đến các thiết bị, thì đó là cái giá mà Đạt đưa ra đây thì nó cũng tương đối là gọi là rẻ nếu mà anh em tự vận hành. Đấy thì ok, các anh em có câu hỏi thì cứ đặt câu hỏi thì Đạt sẽ giải đáp tiếp ha. Rồi anh cho em hỏi thêm là cái bộ mà dashboard 8 cái có sẵn á, thì cái này cũng sẽ dựa trên cái nhu cầu hay là như thế nào ta? Hoặc là mình có thể demo với em 8 cái cơ bản đó là cái gì không? Với các cái dashboard 8 cái cơ bản này thực ra là nó đã được gọi là tinh hoa của tất cả những cái dashboard. Ví dụ như lúc nãy em có chia sẻ cho anh đó là các khách hàng của bên em á, là họ không phải là chỉ sử dụng gói MDP đâu ạ, mà là họ sử dụng nguyên một hệ thống vận hành cơ. Đây, họ sử dụng nguyên một hệ thống vận hành của bên em, từ kho vận,
từ báo cáo, từ tài chính, từ nhân sự, từ mọi thứ luôn. Tuy nhiên là bởi vì tụi em làm lâu rồi và đa phần là các cái khách hàng lớn á, thì họ đi đường dài và họ có tầm nhìn. Còn ví dụ như là nếu để một cái gói to quá tiếp cận đến cho nhiều người để trao được giá trị thì không thể, nên tụi em mới tách ra thành MDP. Và MDP nó được kế thừa tinh hoa bởi tất cả những cái báo cáo mà bên em đã làm cho các cái khách hàng, và nó đã được tối ưu qua 3 đến 4 năm vừa qua để ra được 8 cái báo cáo sát nhất cho bên anh. Tại vì em không cố gắng upsell hay là cố gắng trả anh tụi em thu được nhiều tiền nhất đâu, mà là em đang cố gắng trao được cái giá trị phù hợp để bên anh. Thật ra lúc nãy em đã suy nghĩ là bên anh Hùng đang bị đứng, anh muốn tăng trưởng về doanh số thì thật ra ở cái ngưỡng gần 1 tỷ doanh số, doanh thu một tháng sẽ rất là dễ bị đứng, bởi vì mình sẽ có cần thêm những cái điểm nhìn để mà mình tối ưu để nó có thể roll lên được. Thì bên em có sự đồng hành với bên anh, có nghĩa là tụi em, đội ngũ của bên em là ở phía sau về mặt kỹ thuật, là mọi người sẽ bắt đầu làm sạch dữ liệu, trả về các cái dữ liệu, so khớp dữ liệu liên tục với team bên anh để ra được con số đúng nhất cho bên anh. Rồi sau xong đó thì bên em sẽ support, gọi là khám chữa bệnh ha, bắt mạch ha, bởi vì làm lâu trong ngành nên tụi em sẽ có được những cái điểm nhìn để mà bên anh có thể ok mình sẽ tối ưu chỗ này, tối ưu chỗ này, để mà hoặc là có những cái dấu chấm hỏi rất là lớn để mà mình có thể ngồi lại xem xét cho mình có thể làm gì tốt hơn để gia tăng doanh số, để có thể ép được đúng tệp, rít được đúng tệp đó, chẳng hạn là như vậy. Thì với cái 8 cái báo cáo đó thì nhờ anh Đạt support thêm cho anh Hùng về mặt là mình sẽ nhận được 8 cái báo cáo gì cụ thể hơn. Nhưng mà anh Hùng yên tâm là bên em không có phải là bán một lần rồi bỏ dép mà chạy. Mặt của tụi em ở đây thì tụi em sẽ luôn liên tục update, liên tục cập nhật và lắng nghe coi là bên anh thật sự cần cái gì để mình có thể tối ưu, và mọi thứ thì mình có thể dễ dàng trao đổi, giao tiếp, để mà bên em support được cái gì thì bên em support hết mình. Tám cái dashboard hiện tại giống như nãy Đạt show ra cho anh em thấy là những cái cơ bản về Shopee, TikTok ha. Thì đây mình sẽ có dashboard về báo cáo hành vi mua hàng của từng cái TikTok Shop của Shopee. Rồi tổng quan kênh thì rồi tiếp theo nữa, nếu mà về Facebook thì hiện tại là Đạt đang chưa có cái tài khoản để quản trị Facebook ở đây, tại vì máy cũng mới setup chưa có thông tin đăng nhập. Ok. Thì về vấn đề chạy Facebook thì nó cũng tương tự với cái hướng anh em đang làm, nó cũng sẽ có một vài cái về báo cáo hành vi mua hàng từ Facebook, báo cáo đối soát và cả hiệu quả từ ad. Thì nếu mà mình không sử dụng quá nhiều về các template của sàn và mình chỉ tập trung vào cái phần Facebook ad, thì Đạt nghĩ là Đạt sẽ có thể là giúp anh Hùng hay là build là cái dashboard về Facebook ad để mình sẽ tập trung tối ưu về cái phần đó hơn. Còn nếu mà Shopee, TikTok mình đang ổn mà mình cũng không tập trung lắm về cái e-com này thì Đạt sẽ chuyển đổi cái template đó sẵn qua cho phía team anh Hùng về cái Meta và cái Facebook, nó sẽ hợp lý hơn. Thì không biết là bên hệ thống website bên mình là đã kết nối với nguồn nào rồi anh Hùng nhỉ? Hiện tại website thì bên em đang làm ha, chưa có sử dụng website. Chưa website à? Tức là cái anh vừa show ra cho em là 8 cái là của sàn với TikTok thôi đúng không anh? Đúng rồi, gói basic là sẽ chuyên về e-com. Okay. Gói premium thì nó sẽ có cả web, cả Facebook, cả Google trong đó. Thì ok, em hiểu thì rồi. anh Hùng sẽ suy nghĩ thử coi là cái gói nào mà nó sẽ phù hợp với cái chi phí mà mình đưa ra, và anh Hùng cần đọc hiểu báo cáo và giải được cái điểm nghẽn nào từ phía anh để một là tăng trưởng hay là tối ưu. Dạ rồi. Cái vòng đời khách hàng này là mình sẽ xét trên từng kênh chứ mình không có xét tổng thể hả ta? Nó sẽ là theo kênh. Nó có set trên tổng thể anh. Ví dụ như khi mà một lần mình kéo dữ liệu về
thì kéo của TikTok là 1, kéo của Shopee là 2 và kéo của Meta là 3. Thì 3 cái dữ liệu nó đã nằm trên server, thì nằm trên server đó thì để dựng lên một cái dashboard, nó gọi là cái dashboard general, cái tổng quan á, thì lúc này nó sẽ báo cáo được cái hành vi đó dựa trên cái dữ liệu mình đã kéo về, thì nó sẽ giúp anh chị em mình tổng quan nhất có thể. Tại vì giống như là em đang sử dụng, ví dụ như em sử dụng POS Banket đi, thì nó sẽ kéo dữ liệu từ sàn về, API từ TikTok Shop với lại Shopee về, thì nó cũng có dữ liệu khách hàng trên đó. Thì, do là ban đầu em hình dung là nó sẽ có một cái dữ liệu tổng thể về khách hàng, còn nãy giờ mình coi thì em thấy nó từng kênh. Sao mình nghe chưa rõ? Tức là cái ví dụ như là khách hàng này đã mua bao lâu rồi và khách hàng này đến từ kênh nào, kiểu giống như vậy, hoặc là họ có mua chéo kênh hay không. Thì nó sẽ tracking dựa trên cái ID, và nó thì thật sự thì trên cái sàn họ cũng chỉ mới tracking được dữ liệu trả về cho mình á là dựa trên cái user ID thôi, chứ không có cho mình về, nó không trả gì cái dữ liệu về số điện thoại cũng như là về cái địa chỉ. Cho nên là khi mà mình sử dụng POS, các bên đều không có thể biết được rằng cụ thể là khách đó có mua chéo hay không được. Nó không có cái lượng để mapping, mà hiện tại thì bên Đạt đang xây dựng cái giải pháp để anh em có thể là mapping với nhau bằng cách là khi mà mình bán sàn, mình sẽ kích hoạt cái việc khai báo của khách hàng thông qua một cái voucher, thông qua một cái QR code để khách hàng họ nhận được cái quyền lợi đó, họ sẽ để lại cái thông tin trên sàn. Thì vậy mình sẽ có cái mình sẽ dần dần mình sẽ mapping được với cái lượng đơn hàng khách hàng trên vấn đề chạy chuyển đổi trên Facebook. Dạ. Rồi anh Hùng ok cho em. Ok. Rồi thì hiện tại nha, thì đây cũng đang là đối tác partner với POS Banket. Thì anh khi mà anh đã sử dụng cái POS rồi, mình thấy là chỉ cần bấm và cắm kết nối, thông tin đăng nhập vào thì mọi dữ liệu nó cũng sẽ đổ về. Thì nó cũng sẽ tiện lợi cho cái việc mà để mình quản trị cái luồng dữ liệu về cái mô hình kinh doanh của mình, và mình có thể so sánh, đối chiếu, đối khớp các kiểu. Và cái MDB này nó sẽ giúp gom hết tất cả những cái dữ liệu bị phân mảnh từ các sàn, từ kênh truyền thông Facebook như là website về chung một cái dashboard, chung một cái luồng dữ liệu để phân tích ra cái điểm nghẽn. Thì giải pháp MDB là nó như vậy anh Hùng, và team mình có nắm rõ chưa? Dạ rồi, ok, em nắm thông tin ha. Em chỉ đang phân vân ở cái đoạn là những cái template có sẵn, không, những cái dashboard có sẵn thì như anh nói là hiện tại là 8 cái có sẵn nữa, đang là thương mại điện tử. Em đang muốn start với cái basic trước, nhưng mà em cần có thông tin của bên Facebook Ads. Với lại là mình vẫn break cái dashboard cho Facebook Ads để có thể chạy để có thể tối ưu trực tiếp trên đó luôn được không ta? Tức là mình sẽ coi được cái hiệu suất quảng cáo từ chi phí cho tới doanh thu để mình tối ưu theo Ad ID trên đó được luôn, hay là em vẫn phải cái đó thì bên Đạt đang nâng cấp cho những tháng sau, và qua Tết sẽ triển khai cái vấn đề đó. Tức là mình sẽ dần dần có thể là tối ưu dựa trên cái lượng dữ liệu mà phân tích ra, mình có thể là loại trừ phân tích và mình sẽ có kết nối API trực tiếp với Facebook để em có thể là loại trừ cái tệp tối ưu luôn. Tức là hiện tại thì mình nếu mà vậy thì bên em vẫn phải tối ưu cái phần ad, là mình vẫn phải làm như cũ, mình kéo sheet về, mình đấu nối dữ liệu Google Sheet. Hiện tại thì Bluecore là sẽ chưa có cái phần đó.
Không, về phần đó thì bên mình không cần phải tạo sheet gì nhiều, nghĩa là bên phần MDB thì họ sẽ bên phần MDB thì Đạt đã có cái việc đấu nối với API với Facebook rồi. Thì khi mà anh em đổ cái luồng API bằng cách là đăng nhập cái tài khoản Facebook Ads vô thì nó đã thể hiện được cái báo cáo trên đó rồi. Còn next step tiếp theo là anh em muốn thao tác function cái tính năng gọi là bật tắt Ads hay lên Ads trực tiếp từ bên MDB thì cái việc đó là nó không thể, và nó chỉ là, và cái việc đó bên Đạt xác định rõ là chỉ là một cái nền tảng để anh em đối chiếu và soi chiếu dữ liệu để tìm ra những cái điểm mà mình vận hành thôi. Còn cái việc mà anh em dựa trên cái dữ liệu từ MDB đó để mà làm cái bước tiếp theo cho cái phần setup ad đó thì nó là cái bước khác. Không, tức là bên em chỉ nói về cái phần xem hiệu quả quảng cáo thôi chứ nó không phải là trực tiếp thực thi cái bật tắt này kia trên đó. Đó thì hiện tại là về phần hiệu quả quảng cáo bên Facebook nó sao ta, thì Đạt cũng có, nó cũng tương tự như cái Shopee Ads thôi. Có những cái cam nào, có những cái ad set nào, có những cái vùng video nào mà đang hiệu quả, và nó near real time ha anh em ha, nó cũng không phải là cập nhật theo giờ, theo mình họ sẽ không có cập nhật theo giờ giống như trên Facebook ha, và cứ sau 7 giờ sáng là nó sẽ có những cái cập nhật mới. Tại vì khi cái phần mà anh em kỳ vọng một cái vấn đề mà gọi là dữ liệu real time trên cái Facebook đó, để mà mình ngồi canh đó, thì nó không có giải quyết được cái câu chuyện theo tháng, theo quý, và nó có những cái cập nhật về cái số liệu chọc ra chọc vô, chẳng hạn như khách họ có thể là lít vô đó nhưng mà họ không mua, rồi họ sẽ chuyển đổi qua cái sàn đồ này nọ kiểu, thì những cái dữ liệu đó mình sau khi đã nghiên cứu nó không có real time được, thì chỉ là cận real time, near real time thôi, thì có thể là giúp được các anh em nhìn rõ là ad theo ngày là tốt nhất. Còn đối với những cái trọng số mạnh như là những ngày đôi, ngày 1 tháng 1 thì bắt buộc là sẽ cập nhật theo 2 tiếng một lần để anh em có thể theo sát cái phần ad đó. Vậy là tức là phần cái phần mà để optimize ad á, thì nó vẫn có cập nhật nhưng mà nó sẽ là 7 giờ sáng. Đúng rồi. Mỗi ngày. Ok. Vì các nền tảng như Facebook bất cứ đâu thì nó cũng sẽ có một cái sự cập nhật vào 7 giờ sáng giống như cái mà Đạt nói. Do đó là khi mình kéo dữ liệu liên tục về từ Facebook, nó dần trở nên vô nghĩa, cho đến đúng 7 giờ thì Facebook nó lại cập nhật cái số liệu nó khác đi nữa. Tới đây anh em hiểu không ạ? Rồi anh em có câu hỏi nào nữa không ạ? Hoặc là chưa hiểu phần nào thì có thể hỏi nha, để Đạt giải đáp. Cái phần gọi là dữ liệu hàng ngày mà nó update á, nếu như mà nó có sự sai lệch này kia thì sẽ là do team của brand tự spot ra báo feedback để chỉnh sửa lại, đúng không? Đúng rồi, thì hai bên sẽ ngồi lại đối chiếu so khớp về mặt dữ liệu, sau đó mới thống nhất cái cách tính riêng của mọi người. Ví dụ như bên Đạt sẽ có cách tính riêng, còn phần anh em sẽ có những cái công thức riêng, là công thức giá tiền vậy đó của anh em á, thì Đạt không rõ. Khi mà ngồi lại với nhau đối chiếu là xem, mình sẽ quyết định rằng cái phần ad đó được tính toán dựa trên cái gì, và anh em sẽ có những cái tiêu chí gì để Đạt giúp anh em custom lại cái phần đó cho nó tối ưu nhất có thể, phù hợp với cái mô hình kinh doanh của mình. Hiện tại á thì trên Facebook Ads á thì em đang tối ưu các tệp rank theo các dimension đó, thì sẽ dựa trên cái công thức đặt tên của chiến dịch, tên nhóm quảng cáo để cắt, để đấu nối á, để chia tệp nhỏ ra để phân tích sâu hơn chứ. Tức là ví dụ như là cấp chiến dịch thì mình sẽ dựa trên cam Messenger hay là cam landing page, còn trong tệp thì mình sẽ rank theo tệp theo
location chẳng hạn, mình sẽ đặt là Hồ Chí Minh HCM hoặc là Bình Dương thì BD gì đó, thì tức là mình vẫn có thể cắt dữ liệu kiểu đó và đưa trên dashboard được, đúng không anh? Nói sao ta, mình vẫn có thể làm được cái điều đó. Và mình cắt hay không thì nó sẽ mình sẽ có những cái vùng dữ liệu. Nói chung là cái phần này Đạt sẽ lục lại cái phần dashboard trong cái máy cũ để coi, rồi Đạt sẽ show liền luôn ở đây, anh em đợi xíu. Ngoài ra thì anh em có câu hỏi gì cứ đặt tiếp cho Thảo có thể là giải đáp luôn ha. Anh Hùng ơi, cho em hỏi xíu là bên anh có đang gặp khó khăn trong việc là các cái mã sản phẩm mà mình để trên fanpage, trên landing page, trên Shopee, trên TikTok Shop nó có bị lệch tên không? Mình chưa hiểu câu hỏi lắm, tức là ở tất cả những cái nền tảng thì tên sản phẩm có thể là nó không giống nhau rồi đó, nhưng mà ví dụ như quy định về SKU thì nó sẽ giống nhau. Thì thường là bên em có những khách hàng là họ có đi một khoản thì tới bây giờ họ có cái nỗi đau đó là ở Shopee thì một cái tên, ở Facebook thì một cái tên, ở web thì một cái tên, mỗi thứ một cái tên, mà tới lúc xuất hóa đơn đó, họ không có giải quyết được cái bài toán về xuất hóa đơn, nó không có so khớp. Có, tức Thì là tức là tên sản phẩm khác nhau, nhưng mà hiện tại mình đang sử dụng nhanh.vn để xuất hóa đơn, chỉ để xuất hóa đơn thôi, nhanh.vn mình chỉ sử dụng để xuất hóa đơn thôi á. Thì nó có cái quy định chung là cái kho sản phẩm mình sẽ là cái gì, nó sẽ kéo dữ liệu, ví dụ như tên bên này là vậy, tên bên này là A, tên bên kia là A1, tên bên kia nó là A2, nhưng mà quy về nó sẽ là A nhỏ chẳng hạn, thì tất cả nó là tên nó là A nhỏ, khi mà xuất hóa đơn ra này thì nó đều là A nhỏ. Ok, vậy là được rồi, ổn. Nếu mà nhanh.vn quản lý dữ liệu xuất hóa đơn thì anh cũng có thể đấu nối luôn vào hệ thống. Mình đang định chuyển từ nhanh.vn và BBS Pancake bởi vì bên nó support không có được ok lắm. Anh có Pancake hả? Đúng Rồi, rồi. chuyên gia setup Pancake, Podcast cho anh Hùng một vài góc nhìn đi. Anh phải chăm sóc anh Hùng kỹ vào, tại vì anh Đạt rất là chuyên về cái việc setup này. Dạ. Anh chưa mở mic à? Mở mic à? Tại nãy mình đang tìm dashboard nên biết thông tin anh em có thể nói lại giúp Đạt biết. Hùng đang sử dụng nhanh.vn để xuất hóa đơn, tuy nhiên là anh đang muốn chuyển qua Pancake, Podcast để mà xử lý, bởi vì bên nhanh thì nó không có support tốt. Thì với cái góc nhìn của anh xử lý những cái case như thế này thì anh có cái góc nhìn gì hay lời khuyên gì cho anh Hùng không? Cách rất là thực chiến. Là cắm cái podcast vô, Pancake vô trong cái cắm cái BOS vô trong hệ thống MDB, xong rồi bên Đạt có hệ thống tự xuất hóa đơn luôn, nhanh gọn lẹ, khỏi cần support gì bên Pancake podcast nữa. Ok. Tức là bên Đạt có hệ thống được liên kết để xuất hóa đơn tự động với Mắc Bảo ha. Dạ đúng rồi. Tức là hiện tại là nhanh.vn bên em đang đấu nói với Mắc Bảo, mà do Mắc Bảo nó bị lỗi nhiều và cả hai bên đều support rất là kém, nhắn tin nhiều khi nguyên ngày không thèm coi luôn. Đúng được. Mà xử lý với Mắc Bảo thì nó hơi cồng kềnh, nên em định chuyển qua BOS Pancake, bởi vì sử dụng cái sản phẩm của Pancake, ví dụ như Webcast, Pancake, Storecast, tất cả các thứ thì thấy kể cả dùng bản free đi thì họ support rất là tốt. Đây thì bên MDB có sẵn luôn, cắm vô xong xuất hóa đơn tự động luôn, chả vấn đề gì hết, cần gì cứ hỏi thẳng luôn, khỏi len eng. Rồi ok thì Facebook Ads. Đang sẽ cho anh em xem cái phần Facebook Ads ha. Nó sẽ báo cáo như này.
đây là một cái phần báo cáo của Facebook Ads. Thì em có thể là sort lại theo ngày, theo tháng, theo năm. Account name là cái gì, campaign name là cái gì, và cái asset là cái gì, rồi chỉ số đo lường hiệu quả như thế nào, rồi các chỉ số theo tháng, rồi các campaign nào đang hiệu quả, đang không hiệu quả, tắt mở tắt như thế nào, rồi hiệu quả quảng cáo theo nhóm tuổi, theo vùng tuổi thì sẽ bao nhiêu tới bao nhiêu và đã chi trả bao nhiêu, vùng Hồ Chí Minh thì sẽ như thế nào ha. Đó. Tiếp theo nữa là sẽ có những cái mình sẽ phân tách được những cái chiến dịch có lượt click, lượt chuyển đổi, lượt tin nhắn, lượt click, lượt impression cao nhất, mình sẽ lọc ra, tức là mình sẽ highlight được những cái chiến dịch có thể là top 5, top 10 gì đó, thì anh em có thể là sử dụng nó để đọc báo cáo và chọn cái chiến dịch phù hợp để mình sort lại ha. Thì đây là một cái báo cáo của bên OLV, thì bên họ cũng không mạnh lắm về phần ad, cho nên là có những cái mà Đạt dựng sẵn như thế này ha, anh em có thể xem và biết được là như thế này. Mỗi tháng cũng sum spend 3 tháng mà họ chi cũng bèo cũng 2 tỷ, gần 3 tỷ tiền ad. Từ 10 tháng 10 đến 21 tháng 1 thì đây là một cái dashboard trong phần Facebook Ads. Rồi anh em có thắc mắc họ thì cứ đặt câu hỏi ha. Dữ liệu này là kéo chỉ từ sàn backend của sàn thôi ha anh? Có dữ liệu doanh thu này là có verify lại bằng nguồn khác không ạ? Thật ra thì dữ liệu thì mình sẽ xin phép và không dám show vì nó sẽ dướng đến cái vấn đề pháp lý của các công ty. Trước khi làm việc với anh em Đạt phải ký cái NDA là cam kết bảo mật thông tin. Em hiểu rồi, em hiểu bản chất là mình không có show doanh thu của khách, nhưng mà em đang chỉ hỏi là cái việc mà mình đấu nói doanh thu này là đang chỉ kéo doanh thu từ sàn thôi, hay là mình kéo doanh thu từ một cái nguồn đã xác nhận có verify rồi. Tại vì sàn nhiều khi nó đổ doanh thu, nó nổ 2-3 đơn nhưng mà thực ra có một đơn thôi, kiểu vậy. Thì trong sàn đó nó đã fill rồi, bên mình sẽ biết rõ là cái sàn nào nó thật doanh thu thật về ví rồi, cho nên đã filter sẵn rồi trong đó. Rồi về các Facebook, về website anh em có thể là upload cái dữ liệu mẫu anh em có lên là hay là nó sẽ trở thành một cái nơi chứa data warehouse, từ đó sẽ phân tách ra và anh em biết được rõ là cái khách nó đi về đâu và nó đã verify như thế nào. Cũng muốn làm rõ ý của anh Hùng một chút là bên em hoàn toàn làm được nha. Em rất là thích câu hỏi này của anh Hùng, bởi vì có rất nhiều khách hàng ở đâu đó họ kho so khớp cái dữ liệu của sàn á, xong họ trả về là với cái doanh số như thế này, nhưng sau khi về hệ thống của bên em á, thì con số nó sẽ bị chênh lệch xuống một xíu. Tại vì sao? Tại vì á, là lúc nãy anh Đạt có nói là mình sẽ ngồi lại để thống nhất về cách tính thông tin, các cái thông tin để mà ra được con số thực, doanh số thực, sau khi trừ hết tất cả các chi phí ẩn, sau khi trừ hết những cái bị lỗi double đơn rồi đơn nó không đi đó, thì mình sẽ ra được doanh số thực. Rồi ok anh em rõ chưa? Dạ ok, tụi em rõ rồi. Nhưng mà ở bên Shopee á, em có một số câu hỏi. Bên sàn thương mại điện tử thì em có một số câu hỏi. Này, hồi nãy anh có nói là có một số cái chỉ số ẩn Shopee nó sẽ không show cho mình, thì anh có thể ví dụ cho em không? Những cái chỉ số như là hành vi mua hàng nè, phân khúc khách hàng, về cái mặt đối soát ID, thì những cái order ID đó thông thường mọi người sẽ phải trích xuất và vào trong từng cái đơn hàng để lấy được những cái phần hoàn hủy, thì rất là bất tiện. Và có những cái chỉ số mà gọi là sao ta, Tí nữa mình sẽ share lại cho Ngân cái thông tin, cái slide về cái việc là có một vài cái sự khác biệt giữa việc là sàn nó không trả cho mình và mình có hệ thống phân tích được. Ví dụ như 0.44 ngày là sàn chỉ trả là ok, đơn bạn giao là 0.44 ngày số đẹp, tuy nhiên là
ở cái mặt vận hành, mặt thực tế mình tốn gần 5 ngày. Vậy thì 5 ngày đó cụ thể là như thế nào? Thời gian bấm xác nhận đơn bao nhiêu, thời gian đóng gói bao nhiêu, thời gian mà shipper giao hàng của mình. Đôi khi mình cũng phải check lại đơn vị giao hàng mà mình đang lựa chọn ở đây. Thì ở đây Thảo sẽ gửi lại cái thông tin về cái sự khác biệt trên sàn mà nó không trả. Về mặt muốn grow thì thật ra mình sẽ phải đi sâu hơn về mặt vận hành, về mặt tối ưu những cái chi phí vận hành, những cái hành vi mà mình đang xử lý, những cái đơn hàng giao tiếp với khách hàng. Ví dụ như sàn sẽ không trả về là từ đơn thứ nhất đến đơn thứ hai khách hàng mua quay lại là bao nhiêu, từ đơn thứ hai đến thứ ba là bao nhiêu. Vậy thì làm sao mình có dữ liệu để remarketing, làm sao để mình có thể bớt phụ thuộc vào ad. Rồi thì đây này có những cái khác biệt đây, ví dụ như về cái tổng quan kênh bán hàng, số đơn được tạo trên trung bình, tổng phí hoàn xu bao nhiêu, tính được tổng chi phí của sàn hỗ trợ là bao nhiêu, rồi cái thời gian xử lý đơn hàng trung bình cái mình đang bị là cái gì, từ lúc mới tạo ra lúc xác nhận là bao nhiêu tiếng, từ lúc xác nhận đến shipper lấy là bao nhiêu tiếng, rồi bao đó, được chưa, rồi bao lâu thì tiền nó sẽ về ví. Thì mình tối ưu dần dần các chỉ số này càng ngắn lại theo ngày theo giờ thì tiền nó sẽ nhanh về. Ok chưa? Thì những cái dashboard đó của mình thì có những cái dashboard nào nó phân tích sâu hơn về cái sản phẩm không? Ví dụ như lượt truy cập của khách về sản phẩm, khách coi hoặc là khách lướt tới đâu thì dừng lại, mình có coi được những cái đó không? Phân tích về từng cái sản phẩm của mình ở trên sàn. Về cái phần phân tích được từng sản phẩm á, thì như nãy anh có chia sẻ là nó sẽ cho mình biết là cái số lượng sản phẩm nó bán bao nhiêu, tỷ lệ mua là bao nhiêu, tỷ lệ quay lại là bao nhiêu, và cái doanh thu cũng như là lợi nhuận sau khi trừ chi phí là bao nhiêu. Thì nó chỉ cho mình biết được đến cái mức đó và mình so sánh đối chiếu với cái hành vi mua hàng rồi. Còn về cái phân tích cái chỉ số sâu về cái sản phẩm thì em thấy để xem nào. Đáp thêm ở cái chỗ của Ngân ha, là ở trên sàn á, thì sàn chỉ cho mình thấy được là các cái dữ liệu từ Seller Center như doanh số, lịch truy cập, tỷ lệ chuyển đổi. Tuy nhiên là với MVP thì sẽ cho mình thấy được lý do khách hàng quay lại, tần suất mua lại lặp lại của các sản phẩm và các điểm nghẽn trong vận hành. Đây như Seller Center chỉ cho mình thấy người mua hiện tại đó là 71% là khách cũ, nhưng mà hoàn toàn không cho mình thấy được cái bối cảnh thực sự là như thế nào nè. Ví dụ như là mình sẽ không biết được là khách hàng này mua từ 2 năm trước hay là chỉ mua tháng trước, tỷ lệ mua lại của khách hàng sau mỗi tháng là bao nhiêu. Thì như vậy thì mình sẽ không có đủ dữ liệu để có thể đưa ra được một cái chiến lược giữ chân khách hàng để mà gọi là remarketing lại. Thì MDB sẽ bóc tách ra tỷ lệ khách hàng quay lại theo từng tháng. Đây, từ từng tháng 1 như là tháng 12 thì có 11.780 khách hàng mới, 10.84% khách hàng của tháng 11 quay lại mua trong tháng 12, họ chỉ mới cách có 1 tháng thôi. 8.43% khách hàng mua ở tháng 10 quay lại mua trong tháng 12, là mua cách đây 2 tháng. Vậy thì hành động chiến lược, mình sẽ có được những cái hành động chiến lược, ví dụ như là mình sẽ xem lại cái cách mà mình đang giữ chân khách hàng theo thời gian như thế nào nè, mình sẽ thiết kế cái chương trình chăm sóc khách hàng remarketing ra sao đó. Thì ở đây mình sẽ có những cái cô họp cụ thể chi tiết để mình có được giải mã ra được cái hành vi của khách hàng. Rồi thêm vào đó như là sàn thì chỉ trả về cơ bản, về tổng quan thôi. Dữ liệu này thì chỉ tập trung vào doanh số, nhưng mà đây khi mà mình đo lường sâu hơn về MDP thì nó sẽ trả ra là cụ thể là thời gian mua hàng như thế nào, khách hàng gắn bó sâu sắc với sản phẩm ra sao. Rồi đây các cái mã đơn hàng, ví dụ như là mình sẽ xác định là sản phẩm nào nó là sản phẩm thực sự giữ chân được khách hàng. Ví dụ như là sản phẩm đầu tiên 25% này thì nó đang có tỷ lệ kéo lại khách hàng mua lại lần thứ hai là cao nhất trên tổng số tất cả các sản phẩm mà mình đang có.
Có nghĩa là những cái cohort này nó sẽ đi detail hơn về các cái sản phẩm, để từ đây mình có góc nhìn chiến lược về sản phẩm, xem coi là với sản phẩm tỷ lệ mua hàng cao thì mình có nên đẩy quảng cáo mạnh hơn hay không, có thể là tạo thêm những cái voucher như thế nào đó. Sản phẩm có tỷ lệ mua hàng thấp thì mình sẽ phải quay lại phân tích về giá, về chất lượng, hay xác định là đây là sản phẩm mồi, sản phẩm thểu để khách hàng chỉ mua một lần thôi đó. Rồi ví dụ như là ở đây thời gian chuẩn bị hàng nè, chỉ Seller Center chỉ cho mình thấy là 0.44 ngày. Shop của mình số đẹp thiệt, tuy nhiên là nó sẽ không cho mình biết được là từ lúc tạo đơn đến lúc xác nhận mình mất 5 tiếng, 5.6 tiếng, gần nửa ngày. Từ lúc xác nhận đến lúc shipper lấy là 3.4 tiếng. Từ lúc shipper đã lấy đến giao hàng thành công là 2 ngày. Từ lúc mà giao hàng thành công đến lúc tiền thật sự về ví là 1 ngày rưỡi. Từ lúc tạo đến lúc mà tiền về ví tổng total hành trình này là hết 3.9 ngày, mà trong khi Seller Center chỉ cho mình thấy 0.44 ngày thôi. Vậy thì khi mình có cái bức tranh này thì mình sẽ làm gì? Một là mình có thể tối ưu ở cái khúc xác nhận đơn này 5.6 tiếng này. Đặt câu hỏi nhân sự đang làm gì để mất nửa ngày mới xác nhận được cái đơn hàng này. Rồi ví dụ như từ lúc shipper lấy hàng đến lúc giao hàng thật ra 2 ngày, để mình phải check thêm sâu hơn là 2 ngày này nó đã phù hợp chưa, hay là cái gói mà mình đang chọn, cái gói tiền về ví thì nó đã phù hợp cho cái việc là mình có thể đẩy nhanh tiến độ thời gian được hay không đó. Thì những cái giới hạn của Seller Center là đa phần là nó rất là chung, nó không cho mình thấy được những cái detail về những cái cohort theo từng tháng, từng hành vi, từng chu kỳ mua lại. Thì ở đây MDB sẽ cho mình thấy được những cái chiều sâu như vậy. Dạ rồi, ok, nắm thông tin ha. Nhưng mà cho em hỏi về cái phần real time của Facebook á, thì bình thường cái phần trên là nó sẽ rơi nhiều vào đâu ạ? Chi phí hay ở đâu ạ? Là sao mình chưa rõ, nó lớn lên xíu. Và cái phần real time ấy ở Facebook á, cái phần trên là bình thường mình sẽ rơi vào chi phí hay là doanh thu à? Tại vì mình bảo là nếu mình real time thì chỉ số sẽ không về đúng, thì cái phần không đúng đó bình thường mình sẽ không nhiều vào ở đâu à? Về cái phần số bị lệch thì nó sẽ đều cho cả hai, thì cho cả doanh thu lẫn chi phí. Anh thấy nói vậy tại vì có những cái phần lệch nó không có gọi là nhiều, thường thì nó sẽ chỉ xê xích một vài đồng hoặc một vài nghìn đồng, nhưng mà do là cái cách tính của đôi bên nhiều khi nó sẽ có những cái khác biệt. Vì cái cách phân tích dữ liệu của bên anh sẽ đưa ra là sẽ có theo cái thiên hướng gọi là quản trị, còn cái cách mà bên mình vận hành nó sẽ có theo cái hướng gọi là điều hành và vận hành trong một cái trong một cái tuần, trong một cái ngày. Thì cái cách mà hai bên sẽ ngồi lại thử xem là cái vùng đó mình sẽ giải quyết với nhau, cái con số nó sẽ thể hiện, cái phần lệch đó nó sẽ thể hiện như thế nào và cần làm rõ ra những gì. Được chưa? Được không lại? Dạ vâng ạ, ok ạ. Ok, dạ rồi. Cái phần mà nãy như bạn Hồng có chia sẻ thì bạn Thảo có chia sẻ thì không biết là cái dữ liệu về cái sản phẩm nè, cái mỗi sản phẩm với lại vòng đời khách hàng thì như mình muốn là nó tổng thể trên tất cả các kênh bán hàng đó, thì mình có làm được không ta, thay vì là chỉ có theo mỗi sàn Shopee hay là sàn TikTok Shop? Làm được. Thật ra là khi mình đã có dữ liệu rồi thì đầu tiên là mình sẽ đội ngũ của Thảo sẽ có thể mapping tất cả các dữ liệu để cho mình bức tranh tổng. Tuy nhiên là nếu mà như vậy thì Thảo đề xuất nha, để tối ưu chi phí thì mình nên
đặt riêng chứ không nên up lên gói 12 triệu phí. Em làm mình có thể đặt riêng thêm cái mà có nghĩa là mình mua thêm. Thì hiện tại là có 8 cái báo cáo đúng không, thì mình sẽ mua thêm cái báo cáo Hùng nói. Như anh Lợi nói thì nó sẽ tối ưu chi phí, góc độ của em là nó sẽ tối ưu chi phí cho mình. Dạ rồi, ok. Thì nói chung là sau cái buổi trao đổi này thì mình đã có cái nhìn rõ hơn rồi. Tức là nói chung là theo quan điểm của mình thì mình thấy là riêng cái phần giống như là Facebook đi, thì về cái phần tối ưu ad thì chắc là cơ bản mình vẫn phải làm theo kiểu của mình, bởi vì mình cần data nó real time. Mình vẫn làm cái đó theo cái kiểu Google Sheet mình đang làm, nó real time, mình cần cái đó. Những cái mình cần thì mình thấy là cái dữ liệu về Shopee, về sàn thương mại điện tử những cái về thời gian xác nhận đơn thì những cái đó rất là hay. Những cái ví dụ như là khách mua lại sau bao lâu thì nó rất là hay đó. Những cái đó nó có thể giúp mình làm chiến dịch mua lại như nãy Thảo vừa nói đó. Thì mình cần thêm một cái nữa là cái phần không phải là về ad của Facebook mà là cũng là về sản phẩm và về dòng đời khách hàng ở trên Facebook. Đó là những cái mà mình cần thì gọi là sao ta, chắc là mình thấy được cái vấn đề của mình nó là ở chỗ đó, nhưng mà chắc mình cần gọi là tư vấn sâu hơn, sát hơn với những cái mà mình kéo ra để mình có thể roll được á. Cái phần Facebook đó đúng không? Dạ đúng rồi. Về cái phần Facebook thì như nãy anh có thể chia sẻ, nó có một bộ Facebook, một bộ với khách. Tại vì nãy giờ là chủ yếu là mình xem là sàn với lại một vài dữ liệu về Facebook, nhưng mà nếu mà sâu hơn về Facebook thì mình chưa thấy đó. Sàn thì mình thấy đó, nó có dữ liệu rất là hay, mình thấy những cái đó rất là phù hợp. Rồi. Mình có thể tối ưu được, áp dụng để có thể làm chiến dịch retention các thứ, tối ưu lại vận hành của team. Rồi, về thứ nhất về Facebook mình sẽ có những cái báo cáo liên quan về cái vấn đề báo cáo hiệu quả chạy quảng cáo. Thứ hai là về hiệu quả quản lý content trên fanpage, và thứ ba là phân tích được cái demographic của khách hàng ha. Và mình có thể thống kê được cái báo cáo report về cả affiliate cho Facebook về phần Shopee luôn. Vì nó thể đo được GMV, số lượng đơn ha. Rồi tiếp theo là nó có về phần Facebook thì nó có rất là nhiều thứ mà nó sẽ nằm ở trong cái cục trong cái bảng premium. Về phần đó thì nó sẽ chuyên hơn. Còn về đối với gói basic thì nó sẽ chỉ chuyên về cái hướng thương mại điện tử. Thì chia sẻ của Đạt nó như vậy. Và còn về cái Facebook Ads thì nó có nhiều cái lắm. Mình có thể show luôn ở đây cho nên em có thể thấy nó có những gì ha. Anh em còn thời gian để ngồi làm việc thêm không? Dạ sao vậy? Đây thì nó sẽ có rất là nhiều cái phần phòng ban Facebook. Facebook thì nó có file đo lường các hiệu quả của engagement, sale, page ha. Rồi tiếp theo nữa nó sẽ có một vài cái báo cáo về report này, affiliate nè, nó sẽ có báo cáo về insight, historical ha. Thì những cái mà đây Đạt sẽ mở lên cho anh em xem. Đây thì cái MDB nó sẽ đi theo hướng thế này ha. Có những cái page name nào, bot ID nào, tạo như thế nào, link ra làm sao, content như thế nào, cái impression, cái best như thế nào, thì nó sẽ có nhiều cái trường ở trên này. Nếu mà mình cần hoạt động thì mình sẽ quan tâm tới vấn đề báo cáo đó, được chưa? Rồi
Ngoài ra thì nó sẽ có những cái báo cáo khác nữa về cái demographic nè, đo lường các chỉ số bay theo tên, tuổi, theo địa điểm, rồi impression của bay, và cái đo lường được cả hiệu quả quảng cáo trên chiến dịch của Haravan so khớp với cả Facebook ha. Đó là cái mặt về những cái báo cáo mà bên Đạt sẽ làm chuyên sâu. Còn với anh em chuyên về vận hành ad thì Đạt có thể là đưa ra cho anh em thấy là những cái nó nó diễn ra như vậy. Yeah. Dạ rồi. Cái này lỗi mình có làm mấy cái cái hiệu suất phần một báo cáo này mình không có show ra được nhiều lắm, cho nên dạ. nó vướng quy tắc. Thảo ơi, cho mình hỏi là về sàn á, thì mình có cái báo cáo nào có thể đánh giá được hiệu suất của cái chương trình promotion mua kèm hay gì đó? Dạ có nha anh, được, hoàn toàn được. Khi mà báo cáo của các cái sàn á, thì mình sẽ có báo cáo tổng quan ad, thì nó sẽ có các cái campaign, rồi đi kèm đó là các cái sản phẩm và các cái combo sản phẩm. Thì lúc đó một là mình sẽ có đợi dữ liệu, hai là mình sẽ testing tiếp. Ok. Được. Không, ý là mình đang hỏi là có cái dạng báo cáo nào đang tồn tại sẵn là phân tích về chương trình khuyến mãi mà mình set up trên các sàn để mình xem là ví dụ như tháng này mình làm cái này, tháng sau mình làm cái kia thì cái nào nó work hơn, kiểu vậy. Để check có. Bây giờ chưa nói gì về AI đúng không? Thực sự ba cái dữ liệu này là không xử lý bằng AI nha. Tại vì chỉ cần AI xử lý sai một cái là khách hàng banh luôn. Bên Đạt sẽ có một cái đội phân tích kỹ thuật ngồi sau để xử lý những cái xử lý về mặt kéo dữ liệu và mapping data cho anh em. Về AI thì dĩ nhiên là trong thời điểm này cũng sử dụng, nhưng mà riêng về đối với khách hàng thì mình sẽ có cái sự xử lý nhất định phải bằng thủ công, cũng như là cái bộ tự động hóa về hệ thống, thì vì nó mới đạt được cái sự chuẩn xác. Cho nên là Đạt cũng trả lời trước với anh em là anh có sử dụng AI để làm mấy cái vấn đề này không, thì nó chỉ là nếu mà nó không thì không đúng, mà xử lý AI nó kiểu ở trên cái bề mặt thôi. Trên cái bề mặt có nghĩa là sau khi xuất báo cáo thì mình mới có thể là sử dụng AI để phân tích, ngoài ra là hết rồi đó. Dạ vâng. Cái báo cáo nãy anh Hùng gửi nói thì để sau cuộc họp này em bơi lại trong báo cáo em gửi lại anh. Dạ rồi, ok. Dạ. Rồi. Sàn về mặt thật ra là cũng chân thực là bên em sẽ chủ yếu về mặt e-commerce, về mặt đa kênh để bán hàng như là Shopee, TikTok, Facebook. Thì thật ra là với cái Facebook thì để em thử check lại với bên anh Đạt coi là mình có thể tối ưu lại các cái báo cáo kia để đưa vào Facebook cho cái gói cơ bản để mà bên anh Hùng xài được hay không. Dạ vâng ạ. Dạ rồi, ok. Cơ bản thì chắc team em cũng đã nắm hết thông tin rồi ha.
Thì có gì chắc mình sẽ trao đổi tiếp tục trên Zalo nha. Dạ. Dạ, ok. Vậy Dạ, thì sau cuộc họp này thì để bên em gửi lại recap cho anh Hùng và các cái báo cáo, cũng như là lúc Dạ nãy rồi. nó request em về cái mặt báo cáo kèm bên thương sàn, thì em sẽ gửi lại cho anh Hùng sau cái buổi này. Dạ rồi, ok. Dạ rồi, em cảm ơn team nha, em cảm ơn anh Đạt, cảm ơn chị Thảo. Dạ. Cảm ơn anh Hùng, cảm ơn các anh chị trong team. Dạ rồi. có một ngày năng lượng. Dạ rồi. Cảm ơn mọi người, chào mọi người. Dạ.